Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong Kiếm Lai. Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu tất tần tật về cuộc đời và sức mạnh của Kiếm Tỷ nhé. Chắc hẳn là qua nhiều nguồn tin khác nhau mà các bạn cũng đã biết được khái quát về nguồn gốc của Kiếm Tỷ rồi đúng không? Ví dụ như nàng thực chất là do người cầm kiếm tự mình chia tách ra kiếm đạo, kiếm thuật và kiếm ý của bản thân mình ra, và ba khái niệm này tập hợp lại và hiển hóa dưới hình dạng là một thanh cổ kiếm. Bây giờ được biết đến với vai trò là chân thân của Kiếm Tỷ đấy. Mà thanh kiếm đó mình có thể gọi bằng hai cái tên là Kiếm Tỷ hoặc là Kiếm Linh, còn khi nào có thể gọi là kiếm chủ hoặc là kiếm mẫu gì đó thì mình sẽ phân tích ở bên dưới này các bạn nhé. Riêng Trần Bình An nhà ta thì gọi nàng là thần tiên tỷ tỷ, chắc đây cũng là nguyên nhân chính của danh xưng Kiếm Tỷ mà người đọc chúng ta tự hiểu với nhau đúng không? Cho nên video ngày hôm nay thì những thông tin đã được đăng ở nơi khác thì mình sẽ chỉ nói sơ qua thôi. Chẳng hạn như người cầm kiếm chính là một trong 12 vị trí cao tại thiên đình, cũng là vị thần đứng đầu của lôi bộ chính thần. Đây chính là đơn vị trưởng quản việc sát phạt và hành hình của thiên đình. Người cầm kiếm sau khi tạo ra kiếm linh thì cũng tự chia tách ra một phần của mình. Có người nói đó là một phần hồn phách, có người nói là một phần của đại đạo, nhưng đều không ảnh hưởng đến kết quả của một phần chia tách ra, đó chính là kiếm chủ. Và từ khi đó trở đi thì chỉ có kiếm chủ hành động, còn người cầm kiếm thì không tiếp tục xuất hiện nữa. Vậy là thế nhân có thể đánh đồng kiếm chủ và người cầm kiếm đều là một người đều không sai. Còn về phần cảnh giới thì càng không cần phải đề cập nhiều, vì 12 vị trí cao của thiên đình cũng đều tầm 15 cảnh hoặc 14 cảnh đỉnh phong cả. Xong đến cuối cùng thì đều bị đấm cho bay màu trong trận chiến đăng thiên hết ấy mà. Cũng may là không biết vì lý do gì đã khiến cho trong cuộc chiến năm xưa, kiếm chủ lại đứng ở phe của nhân tộc và yêu tộc để chống lại thiên đình, và tất cả thần thông cùng thuật pháp liên quan đến kiếm đạo cũng có xuất phát từ kiếm chủ. Sát lục của kiếm chủ sắc bén và mạnh mẽ đến nỗi đã từng cắt đứt một đoạn thời gian dài đến 300 năm ở trong Quang Âm Trường Hà. Điều này ngoại trừ là việc chưa từng xảy ra và cũng sẽ không ai có thể làm theo ra, thì còn có ý nghĩa là toàn bộ sinh linh tồn tại trong khoảng thời gian 300 năm này đều bị hủy diệt. Cho nên, Châu Tử mới làm đủ mọi cách để ngăn cản việc bước lên cảnh giới 15 cảnh của bất cứ một vị thuần túy kiếm tu nào, chính là vì nguyên nhân này. Được rồi, chuyện ngày xưa thì dừng ở đây thôi, quay về thời điểm hiện tại. Kiếm Linh đã nhận Trần Bình An làm chủ nhân cuối cùng của nàng. Nguyên nhân nếu phân tích ra thì rất dài, nhưng nếu nó ngắn gọn hết sức có thể thì có thể chốt lại bằng một câu là do cách làm người của Trần Bình An vô cùng kiên định. Nói về mối quan hệ giữa Kiếm Linh và Trần Bình An thì rất tốt, không đề cập tới mấy lần nàng cho Trần Bình An ăn vả vì dám gọi mình là lão tiền bối ra, thì nàng rất vừa lòng thỏa ý khi thiếu niên này gọi mình là thần tiên tỷ tỷ sau khi mà nàng nhận hắn làm chủ nhân cuối cùng. Bởi vì Trần Bình An nhà chúng ta ngay từ ban đầu cũng không biết được rằng trở thành chủ nhân của nàng thì ở trong mắt người khác chính là đoạt được cơ duyên lớn nhất tại Ly Châu Đụng Thiên. Hắn vui vẻ vì bản thân vừa có một người trở thành tỷ tỷ của mình, lại còn vui vẻ hơn nữa khi ngoài Cố Sán và Lưu Tiện Dương ra thì trên đời này đã có thêm một người nữa cần hắn bảo vệ và chăm sóc. Những suy nghĩ vô tri này của Trần Bình An tất nhiên là rõ mồn một ở trong mắt của Kiếm Tỷ, bởi vì ít nhất thì hiện tại hai người đã có quan hệ chủ nhân cùng Kiếm Linh rồi mà. Chính vì thế nàng cảm thấy Tiểu Bình An vô cùng đáng yêu, do vậy mà không nhịn được nên đã ôm hắn vào lòng. Còn Trần Bình An dù cho vui vẻ và ấm áp thì trong lòng vẫn hết sức buồn chồn, hắn có chút lo lắng là nếu như sau này Nhỡ Kiếm Tỷ lại ôm hắn xong lại còn bị Ninh cô nương biết được thì quả thật là khó mà giải thích cho sự trong sạch của hắn lắm. Về phần Kiếm Tỷ thì do ngủ say đã quá lâu nên nàng cần một lần nữa mài lại mũi kiếm cho sắc bén, bởi vì theo như nàng nói thì thế gian đang bước vào giai đoạn đại tranh nên cần phải có thực lực thì mới có thể tồn tại được. Còn trên thực tế thì thời gian của đại kiếp sắp đến, mà đại kiếp chính là kiếp của vạn kiếp, nếu không nhanh chóng quay lại đỉnh phong thì đến bản thân nàng cũng khó mà tồn tại trong kiếp này, chứ đừng nói gì đến việc bảo vệ chủ nhân. Vậy nên mới có ước hẹn 60 năm sau sẽ gặp lại Trần Bình An. Trong lúc chia tay thì ngoài kể cho chủ nhân mới của mình nghe rất nhiều chuyện xưa kia ra thì nàng còn đưa cho Trần Bình An một cái chỉ xích vật và 3 tia kiếm khí cực kỳ nhỏ bé của mình để bảo vệ chủ nhân trong lúc nguy cấp. Điều này cũng là hợp lý thôi, vì nàng mà đi theo Trần Bình An khắp nơi thì có khác gì hack game đâu. Thế thì nhân vật chính nhà chúng ta lại bá đạo quá đúng không? Lại tiếp tục nói về Trần Bình An, bởi vì hắn căn bản là không nghĩ đến việc coi Kiếm Tỷ là cơ duyên lớn mà một mực coi nàng là người thân của mình, cho nên có thể nói là thanh niên này chưa bao giờ chủ động khai thác giá trị sử dụng của Kiếm Tỷ, ví dụ như là học tập kiếm thuật nào đó lợi hại, sử dụng Kiếm Tỷ để đối địch, hoặc thậm chí là sinh một đội bóng. À đùa thôi, các bạn quên câu cuối đi nhá. Đến nỗi mà những đối thủ của Trần Bình An, ví dụ như Mã Khổ Huyền hoặc Khương Sáo cũng phải ngán ngẩm khi thấy cách Trần Bình An đối xử với Kiếm Tỷ. Hai người này nói rằng nếu họ là Trần Bình An thì ít nhất bây giờ đã là 14 cảnh kiếm tu rồi, đến lúc đó lên nắm đấm giảng đạo lý chẳng phải là nhẹ nhàng hơn so với đánh võ mồm quá nhiều hay sao? Nhận định của những người này không phải vô căn cứ, bởi vì trở thành chủ nhân của Kiếm Tỷ lâu như vậy rồi, nhưng lần duy nhất hai người cùng ra trận để đối địch thì chỉ đếm trên một đầu ngón tay mà thôi. Nhưng mà các bạn cũng đừng vì thế mà coi nhẹ vai trò của Kiếm Tỷ đối với Trần Bình An. Ví dụ nhá, cây cầu mà nàng và Trần Bình An cùng ngồi lên để buôn chuyện khi lần đầu gặp nhau về sau chính là Trường Sinh Kiều lúc được nối lại đấy. Hoặc là 3 sợi kiếm khí cực nhỏ mà Kiếm Tỷ đưa cho Trần Bình An thì mặc dù không được hắn dùng ở
thời điểm nguy cơ sinh tử, nhưng mà 3 khiếu huyệt mà những tia kiếm khí này dừng lại khi còn ở trong cơ thể của Trần Bình An đã trở thành 3 khiếu huyệt mấu chốt trợ giúp cực kỳ lớn trên con đường tu luyện của Trần Bình An sau này. Ngoài ra, nàng còn có thể coi như đã cứu mạng Trần Bình An một lần khi xuất hiện tại Lão Long Thành tiêu diệt dương thần của Đỗ Mậu, khi kẻ này ỷ vào cảnh giới cao hơn mà cho chủ nhân của nàng ăn một kiếm xuyên bụng, suýt thì phải trở thành quỷ tu. Về sau, nàng lại còn kiếm cho Trần Bình An một tên tử sĩ để bảo vệ hắn, trong khi nàng không có mặt. Ai đọc truyện thì cũng biết đến vị tử sĩ này chính là Tiểu Mạch tiên sinh đấy. Có một vị kiếm tu 13 cảnh đỉnh phong ở bên cạnh tận tâm tận lực bảo vệ đã khiến cho Trần Bình An bớt đi rất nhiều phiền phức trên con đường tu hành. Vấn đề cuối cùng là tại sao khi thì gọi là kiếm tỷ, khi thì gọi là kiếm chủ, đó là bởi vì trong toàn bộ thời gian kể từ lần đầu gặp mặt cho đến khi Trần Bình An cùng Ninh Diêu ra tay chém binh gia tu sĩ 14 cảnh Ngô Xương Hàng một lần, thì kiếm tỷ mà Trần Bình An nhận biết chỉ là một sợi nhận thức, hoặc cũng có thể hiểu là thần thức của kiếm chủ mà thôi. Cho đến khi lần đầu tiên gặp mặt kiếm chủ sau khi văn miếu nghị sự kết thúc, thì đó chính là khảo nghiệm cuối cùng về mặt nhân tính mà kiếm chủ dành cho Trần Bình An, và hắn đã vượt qua được. Kể từ thời điểm đó trở đi, Trần Bình An mới chân chính là kiếm chủ, mới hoàn toàn là chủ nhân thực sự của kiếm tỷ. Mặc dù trên ý nghĩa thì kiếm tỷ là cơ duyên lớn nhất, cũng là chỗ dựa lớn nhất của Trần Bình An, nhưng sự tương tác giữa hai người thật sự là quá ít. Thậm chí là phải đến thời điểm Trần Bình An vừa có thể phách của võ phu 10 cảnh quy chân, kiếm tu cũng đã là phi thăng cảnh, thì cả hai mới chính thức có một lần cùng nhau hành động. Đó là cả hai đã cùng lên thiên đình, một kiếm xuyên đầu của Chu Mật, khiến cho kẻ 15 cảnh mạnh chỉ đứng sau Tam giáo tổ sư phải trốn đi dưỡng thương 300 năm liền. Liệu rằng hành trình tiếp theo của kiếm tỷ và Trần Bình An có gì thú vị? Ấn đăng ký kênh Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Trên đây là toàn bộ thông tin mình muốn gửi đến các bạn về mối quan hệ giữa Trần Bình An và kiếm tỷ. Các bạn có bao giờ nghĩ nếu mình là Trần Bình An, khi nhận được cơ duyên là một kiếm linh xinh đẹp thì sẽ làm như thế nào không? Comment ý kiến ở phần bình luận các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.